Good morning. Okay, so it's a pleasure to be here. I'm not going to speak Vietnamese, unfortunately. I'm very poor. Xin chào, rất vui vì có mặt tại hội nghị ngày hôm nay. Tôi không thể nói được tiếng Việt vì tôi không nói được quá tốt. Tôi sẽ nói bằng tiếng Anh. Tôi rất cảm ơn tất cả những giáo sư, tiến sĩ đã đến đây và welcome tôi ở hội nghị ngày hôm nay. Tôi thực sự thấy như đang ở nhà. Với 40 đến 45 phút sắp tới, tôi sẽ giới thiệu đến việc y học cá nhân và đây chính là liều thuốc của tương lai. Và vấn đề thứ hai tôi muốn giải thích đó chính là việc mang cái dược lý di truyền, dược lý cá nhân này vào sẽ giúp không chỉ cho những bệnh nhân ở Việt Nam mà cũng như là sự phát triển của y học và thế giới nữa. Bạn có thể nhìn thấy ở đây thì tôi là giáo sư dược lý di truyền, giám đốc khoa học của tổ chức Golden Helix Foundations, tổng biên tập của tạp chí dược lý học di truyền của Naturals và là đồng chủ tịch mạng lưới hợp tác y học gen toàn cầu. Các bạn nhìn thấy đây là một biểu đồ. Ở bên trên thì chúng ta có người chuyển hóa chậm và bên dưới thì sẽ là mô hình của người có chuyển hóa cực nhanh. Ở trường hợp đầu tiên thì chúng ta có người này có phản ứng thuốc có hại. Ở đây là có 200.000 bệnh viên ở Mỹ đã nhập viện và 6% trong số này là 106 cá nhân đã tử vong. Nguyên nhân tử vong này cũng là nguyên nhân tử vong đứng thứ 5 ở Mỹ hiện nay. Và việc này dẫn đến việc chi phí cho việc sử dụng thuốc tăng rất nhiều tại Mỹ hiện nay. Nên việc mà chúng ta đưa pharmacogenes hay là dược lý cá nhân vào thì không chỉ giúp cho bệnh nhân khỏi bệnh sớm hơn mà cũng làm giảm thiểu được cái chi phí chữa trị cho bệnh nhân. 6 năm trước thì UPGX là một tập hợp các viện ở 10 quốc gia đã nhận được 15 triệu euro từ chương trình nghiên cứu và đổi mới Liên minh châu Âu. Mục tiêu của chương trình UPGX là triển khai thử nghiệm PGX trước cho một nhóm người, cho một nhóm dược phẩm trong bối cảnh lâm sàng. Và mục tiêu của UPGX là làm dữ liệu sinh học có thể đi vào hoạt động và tối ưu hóa điều trị hiệu quả và phổ cập cho mọi người dân châu Âu. Và thành phần đầu tiên là chúng ta sẽ cần một hạ tầng thiết bị thông minh, cơ sở hạ tầng PGX. Và thành phần thứ hai là quá trình thực hiện các chỉ số tối ưu, hiệu quả chi phí, như là việc phân tích dữ liệu, ví dụ như là giải trình tự gen thế hệ mới, thuốc và tương tác thuốc, hệ thống dược lý học. Và thành phần cuối cùng chúng ta phải biết đến là phổ cập và phổ biến cái việc PUGX này cho
mọi người dân châu Âu. Process indicators from the implementation and to demonstrate cost effectiveness, economics, and I'm going to explain to you in the coming slides. Then we had a kind of a research project like how you could implement next generation sequencing in pharmacogenomics and to perform a systems pharmacology approach. And last but not least, ethical, legal, societal issues, communication, dissemination of information, and so on. That's what's wrong. And the pointer works. Oh, that's better. Okay, those are the four components. So, thank you. So, this is the setting. This is a robotic setting we have for high throughput genotyping in Patrinos. Con robot mà có thể cung cấp được công nghệ định dạng gen phù hợp cho biến thể đã chọn. Việc này cũng khá là bộ máy này khá là giống bộ máy PCR hiện nay. Con robot ở phía bên tay trái. In my view, this simple plastic card is a great translational tool. As you can see in the right corner, you have a QR code. Ở phía bên tay trái mình có thể nhìn thấy cái thẻ đang có phát triển và thiết lập công cụ phiên dịch phổ quát. Chúng ta có đầy đủ những thông tin về bệnh nhân cũng như genes của bệnh nhân tại đây. So once the physician scans the QR code with a portable phone, with a mobile or with a scanner, he gets this particular screen. Khi bệnh nhân scan cái QR code ở trên cái thẻ này thì có thể nhìn thấy được những thông tin về PTMT. Và đưa ra những chỉ dẫn sử dụng thuốc dựa trên hệ gen mà đã được phân tích ở trong cái QR code này. I can have my own. Which is really great because it's a very nice example of how this that looks really coming from the future, it's happening not even today, it happened in the past. In the past 3 years. Việc này cũng đã được áp dụng từ trước đây 3 năm chứ không chỉ phải tại thời điểm hiện tại nữa. Có nghĩa là chúng ta sẽ phải đi ngược lại đến tương lai đi ạ. We started recruitment in March 2017. 3 centers, chúng tôi bắt đầu với 3 trụ sở. And the remaining sites, Liverpool, Leiden, Austria, Vienna, and Aviano, Italy, started from the control arm. Each different center was mỗi một cái trụ sở đều chú ý vào một cái mảng riêng. Psychiatric patients, Spain focused on cardiovascular disease and so on. After 18 months, sau 18 tháng thì 3 trụ sở này sẽ đổi cho nhau với những cái chuyên ngành này. Và sau vài năm thì sẽ đưa ra được cái nhận định. Qua đây thì let's say that the patient gets admitted with the first indication. Let's say that the patient was a psychiatric patient. Okay? So the patient gets diagnosis, and he gets 2 mils of blood. In 7 days, you get the result. You get the information in the electronic medical record, and then based on the genetic information, you get the prescription. And you follow the outcome in 2, 4, 8, and 12 weeks at the end of the study. That's fine. The very same patient, in 3 years, gets admitted to the hospital for atrial fibrillation. Okay? The very same patient. That patient doesn't have to be genotyped again, because it has been genotyped in the beginning. Ở thời điểm đầu thì bệnh nhân này đã được thử nghiệm gen rồi, thì sau 3 năm
bệnh nhân đó không cần phải làm lại cái việc thử nghiệm gen này lần nữa. Again, it doesn't need to be genotyped again because that particular patient has already the genetic information at hand. So if you think big again, you can imagine that once you go out from the maternity clinic, as a baby, you're born, in 2 days you leave the hospital, Nếu bạn with your genetic information at hand. So you have the information handy when you need it. Okay? This is the importance of this particular approach. And believe it or not, this approach worked. At the University of Patrinos, we're the coordinating entity. We have 4 hospitals participating in the whole undertaking. Chúng tôi có And this is the 4 cơ quan phối hợp. our study in Greece. Let me tell you that the big study has already been submitted in Lancet. And we expect to submit the psychiatric Bây giờ chúng tôi đã có 1.306 bệnh nhân tham gia. In Lancet Psychiatry in the fall. So we have 1,306 patients. Với 639 bệnh nhân ở giai đoạn đang nghiên cứu và 639 bệnh nhân đang ở giai đoạn điều khiển. Chỉ có 56 bệnh nhân phát triển cái ADRS. They develop ADRs in the control arm, so more or less double. Vậy là hơn số nửa. But from 667 patients, 111 had recommendation to individualize. Có hơn 111 bệnh nhân có khuyến nghị riêng và điều chỉnh thuốc. Với nghiên cứu đầu tiên thì bệnh nhân này chứng rối loạn tâm thần, hoang tưởng, có hành vi hung hãn do nhân cách ranh giới. Ông ấy đã nhập viện và được kê đơn haloperidol 15mg mỗi ngày. Và với việc nghiên cứu thì chúng ta thấy rằng là bệnh nhân này có tình trạng chuyển đổi chất là chuyển đổi hóa kém hoặc là thấp. Thì với khuyến nghị giảm liều xuống 50% liều khởi đầu. Là giảm liều lượng haloperidol xuống 7,5mg mỗi ngày. They cannot communicate with the relatives, not at all. This patient had no ADRs. Bệnh nhân này không bị phản ứng thuốc và đã rời bệnh viện, được xuất viện sau 10 ngày. Với tôi thì đây là một trường hợp có thể chứng minh rằng việc xét nghiệm gen giúp rất nhiều trong việc bác sĩ kê thuốc và bệnh nhân sử dụng thuốc ở đây. We have the same example in the United Arab Emirates, in Al Ain, in Abu Dhabi. Clinicians feel, maybe this is not the right dose. This is a suboptimal dose. It's not enough for the patient. It's not the case. Trust the genetic information. Chúng tôi cũng có một nghiên cứu tương tự như vậy ở Ả Rập. Chúng ta đến với nghiên cứu thứ hai, có người phụ nữ, bệnh nhân nữ 49 tuổi với triệu chứng trầm cảm và được kê đơn vaccines. Tình trạng chuyển đổi chất là chuyển hóa cực nhanh với khuyến nghị là tăng liều khởi đầu lên 150%. Và bệnh nhân này đã không có phản ứng xấu với thuốc và loại bỏ được trầm cảm. Với nghiên cứu thứ ba là bệnh nhân nam 55 tuổi với các triệu chứng trầm cảm và lo lắng nghiêm trọng. Với thuốc kê đơn là Velacafin 75mg. Tình trạng chuyển đổi chất của bệnh nhân này là chuyển hóa trung bình với khuyến nghị kê đơn thuốc trầm cảm thay thế và không thể chuyển hóa được
CIP hay D6. Và đây cũng là một trường hợp thành công khi mà bệnh nhân này không gặp mà phản ứng thuốc nữa. A prospective pharmacogenomic study in the UAE within the lines of the medicine of the future. You know, in the Emirates, everything is in the future. They look at the future. Nghiên cứu PGX tiềm năng ở UAE theo dòng các chương trình thuốc của tương lai, tập trung vào tim mạch là một trong những gánh nặng sức khỏe thứ nhất và đầu tiên của đất nước này. Và nghiên cứu lần này bao gồm 2.000 bệnh nhân tim mạch từ 4 trung tâm lâm sàng ở 2 thành phố là Ả Rập và Abu Dhabi. Dự án đã được chạy trong 4 năm. Và việc nghiên cứu này nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân tiểu vương quốc UAE và giảm chi phí chăm sóc sức khỏe tổng thể của đất nước UAE. Of course, we just do snipping, just do genetic screening, specific snips. We should always look big. Chúng ta luôn nhìn. That was perhaps the first paper that was published almost 10 years ago on how to implement whole genome sequencing for pharmacogenomics. And as you can see here, CYP2D6, it's a gene that is involved in the metabolism. Đây chúng ta có thể nhìn thấy các biến thể mới lạ trong các dược phẩm chính. In blue, you will see the number of variants that one would Màu xanh get là tượng trưng cho tổng những cái biến thể mới lạ. Màu xanh là những biến thể nhỏ hơn 20%. Snipping with the most comprehensive platform available. Overall, if you just perform genetic screening, for 231 pharmacogenes, you get 251 variants. If you perform whole genome sequencing, you get 18,000. Of course, many of you would probably tell me that many of these variants would be variants of unknown significance, of course. But as you can see here, you see this variant over there. Đây chúng ta có thể nhìn thấy biến thể missense. 34 of the amino acid, which completely renders the protein non-functional. And the same is true for those particular frame ships over here. So many of these variants would be of unknown significance, but several of those would be functional. So that's why it's quite important to analyze whole genome sequencing for pharmacogenomics. And based on that particular outcome, it's quite important to determine, to have tools to translate information into a clinically meaningful format. That's a tool that we have generated a couple of years ago based on artificial intelligence and machine learning. And that particular tool has now been commercialized in a platform that we call MyEngine. And that's a US-based company that has a tool that translates this information into a clinically meaningful format. But as I can told you, you can do research. Chúng ta có thể làm rất nhiều nghiên cứu về pharmacogenomics để tìm thêm các bằng chứng để tạo ra những giá trị có thể giúp ích nhiều cho bệnh nhân. Đây là một nghiên cứu trên tạp chí Frontier in Pharmacology. Maximize the impact of this new approach, and this can only be done by having this test reversed. Nghiên cứu về ứng dụng để làm giảm chi phí, làm cho các thuốc có tác dụng tốt hơn. So this is what the economists are calling the cost effectiveness plane. Đây là một biểu đồ biểu thị làm sao để có thể giảm chi phí cũng như để tăng giá trị của pharmacogenomics. So the standard intervention is here.
is at the intersection of the two axes. That's a standard. That's the, let's say you compare CT scan with magnetic resonance, with MRI. So let's say that here we compare conventional treatment, control arm, which is here, and then we control genome-guided treatment. Chúng ta sử dụng đường tròn ở giữa để biểu thị các xét nghiệm truyền thống. And better, it lies at the lower right quadrant and gets reversed. If a technology is more expensive biểu thị tốt hơn and và better, rẻ hơn, then it belongs to the upper right quadrant. In this case, it may be reversed, may not. And that depending on the amount of money that the government is willing to spend. Màu vàng biểu thị tốt hơn nhưng giá lại đắt hơn. Is worse or cheaper. It again may be Các reversed, phương pháp may truyền not. thống Again based on the budget. không In tốt certain case, nhưng lại rẻ. intervention will not be reversed if it is worse or more costly. Ngoài ra còn có các phương pháp Let me give you an example of orange không tốt nhưng cũng intervention that khá là may be đắt. reversed, may not. Those are the generic drugs, which are cheaper but not necessarily better than the originals. Okay? So pharmacogenomics, thank God, is at the green or the yellow. Pharmacogenomics ở bộ phận That's a màu xanh. cost-effectiveness analysis of a genome-guided intervention in cardiology in Spain. And I emphasize it in Spain because you should only Đây là một nghiên cứu tiên cứu của 549 bệnh nhân với thuốc Corby program. Because the cost changing. So that was a prospective study, 550 patients, clopidogrel, patients suffering from myocardial infarction. Guess what? Patients that belong to the study arm, the intervention arm, the genome-guided arm, suffer by less adverse drug reaction. As you can see here, less, Có almost hai nhóm half chính, the percentage of intervention và myocardial control. infarction. They suffer 3 times less incidences of stroke, and they suffer almost half incidence of major bleeding. So the quality of life of the patient that have undergone genetic testing is better compared to the patient that have not undergone genetic testing. Những bệnh nhân tham gia vào xét nghiệm PCX giảm được 3 lần các triệu chứng khó chịu như là stroke, như là bleeding. By 260 euros per patient compared to the patient that has not undergone genetic testing. So, the intervention is better for the patient and cheaper for the healthcare system. How much? As you can see, this is a simulation that belongs to the lower right quadrille of the cost effectiveness plane. In plain English, by using a genetic testing approach, the Spanish healthcare system saves 31,000 euros per quality adjusted life years. So, the Spanish healthcare system, by adopting this particular approach, they save money and at the same time improve the quality of life of the patient. Hence, this is the tool that you need to go to, Như vậy, to xét the nghiệm ministry PCX không những là giúp giảm chi phí, ngoài ra còn giảm các triệu chứng đáng kể cho bệnh nhân, and you improve the quality of life of your people. Cũng như tăng cường So this is what you need. chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân. We managed to convince Croatians to reimburse genetic testing for warfarin. Hopefully we can do something similar here. Hy vọng là chúng ta có thể áp dụng các phương pháp này ở Việt Nam. That's Greece. Đây là Hy Lạp. Parthenon. That's an ancient Greek temple. How could Đây là this thành be cổ Hy Lạp. related to Vậy thì genomic cái ngôi medicine? đền này có liên quan như thế nào đến sự dịch chuyển của bộ gen trong ngành y học? That's a multidisciplinary approach. We have huge information at the ground, at the foundations of the temple, and we need to go to the roof to have personalized medicine. Of course, we need pillars. We need to build capacity. We need to do economic analysis to Ở demonstrate tầng cao that nhất, this chúng approach. ta có y học chính xác. We need to ensure that ethical approaches are observed.
we need to educate healthcare professionals. Phần nền móng chúng ta có nghiên cứu dược lý di truyền. We need to have informatic tools, and we also need to raise general public awareness. Chúng ta cũng cần có các xây dựng năng lực, đạo đức, tin học, hệ gen, nâng cao nhận thức về di truyền học cho đào tạo các chuyên gia chăm sóc sức khỏe, cũng như đánh giá các kinh tế trong y học bộ gen. And we call it the Go Greece. Go Greece, something bold, something aggressive, something that we should go forward, we should go for the future. That's a long term. We didn't specify if it's going to be 10 years, 20 years, 50 years. It's a long-term project, right? We start. We Greeks used to say that we Đây là một dự án bộ gen quốc gia quy mô lớn dài hạn tập trung vào việc thực hiện y học cá thể ở Hy Lạp. Okay? So my wish would be that I won't be around when this project will be at the full scale. The focus is implementation of genomic medicine. You can even see here the logo, right? You see a guy that runs, going up, going forward. Chúng ta có thể nhìn thấy trong logo biểu tượng một người hướng về phía trước về y học chính xác. Those are the goals. The architecture of the Greek population, focusing on rare pathogenic or not variants, characteristic for the Greek population. Đây là những mục tiêu chính của dự án To Go Greek. characterize the unique allelic spectrum of isolate population in Greece. I'm sure that the same would be the case here in Vietnam and also in other neighboring countries. To establish the pathogenic variant spectrum of common and rare genetic disease in Greece. Đầu tiên là tập trung vào các biến thể hiếm, biến thể gây bệnh, biến thể đặc trưng của dân số Hy Lạp. Goes further, to develop and maintain a comprehensive knowledge base, a database to report the extant genetic heterogeneity in the Greek population. Xây dựng cơ sở dữ liệu tham chiếu. Sau đó tìm đặc trưng của các allele trong quần thể của Hy Lạp. The project started, and this is the structure: governance and coordination, dissemination and communication. Ngoài ra còn có thể tìm các biến thể gây bệnh phổ biến và hiếm trong Hy Lạp, cũng như là việc triển khai dược học trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe của Hy Lạp. Then we have the work package in green, which is the pricing and regulation. What are the guidelines for genome-guided prescription in Greece? How you implement genetic medicine, how you could make sure that health technology assessment is done properly. And last but not least, general public engagement and healthcare professional education. Chúng ta có các bệnh liên gen, rối loạn, dược lý học, di truyền các quần, sự di truyền của các quần thể. Đây là tổng quan về dự án. Dự án được bắt đầu năm 2010. Sau đó người đầu tiên tham gia giải mã gen năm 2012. Và 1.000 hệ gen của Hy Lạp đã được hoàn thiện trong năm 2020. 61 analyzed by whole genome, 109 by whole exome, and 730 by targeted panel resequencing. Một số con số đáng chú ý, trên 1.500 người tham gia, 61 người được giải mã toàn bộ hệ gen, 734 người tham gia PCX, xét nghiệm PCX, và 109 người giải mã định gen. So, don't wait for specific funding. Just do it. Just do it. Okay? Once you have something tangible at hand, you'll get specific funding. That's for sure. Các con số đáng chú ý thêm nữa có 11 dự án. Ngoài ra có 14 paper đã được công bố, 5 bảo vệ luận án và 5 hội nghị đã được tổ chức.
Another paper that has not been yet produced. Một số kết quả sơ bộ đáng chú ý. Greek specific variants. Đầu tiên phải kể đến báo cáo về một locus di truyền có liên quan đến bệnh xơ cứng teo cơ ở bệnh nhân Hy Lạp. It's not about ancestry, it's about getting specific variants for specific disease. If you try to look ancestry with variants, đây là biểu đồ Manhattan dành cho dân số Hy Lạp. What are the views of healthcare professionals to ascertain their views on pharmacogenomics? Very important. That was published almost 10 years ago. What is the general public awareness and physicians' opinion for pharmacogenomics and genetic medicine in Greece? Look at this here. We asked the general public, đây là đánh giá về mức độ nhận thức về hệ gen của công chúng ở Hy Lạp. Your diet could be individualized. The majority of people said yes. And that's dangerous. Because as we speak, we cannot, let me say that again, we cannot individualize diet based on the genetic information. Because we don't have the correlations. We don't have clinically actionable guidelines. We can do research, we can do correlations, we can do associations, we can run metagenomics, gut microbiome and so on, but we cannot individualize diet. So that's quite important for the patient to understand. You can individualize treatment, you cannot individualize diet. How you can run a stakeholder analysis in Greece? Mọi người nghĩ rằng có thể cá thể hóa trong This is dinh an dưỡng. approach that many, let's say, political parties they do in the U.S. As you can see here, many people that many organizations like the pharmaceutical companies, Genetic and Genomics Professional Association, insurance bodies, they have a very positive stance. But if you look here, you have two very important entities that they are opposing genetic medicine. The first is the Ministry of Health, amazing. And the second is the Public Insurance Fund. And you know what? Because this particular analysis was done within the height of the Greek financial crisis 10 years ago. So to be able to do genetic medicine implementation, you need infrastructure, remember? Capacity building. So the Ministry of Health believed that they have no money to invest in genetic medicine infrastructure. Perhaps now they do, but at that time they didn't. Those are the references of some of the Có một số trở ngại trong nghiên cứu của dự án Go Greek. That's a scientific journal, Personalized Medicine in Greek. Đây là các tài liệu tham khảo. So this of course will be Greek to you because it's a Greek journal. It has the abstract in English, but đây that's là a tạp scientific chí khoa học đầu tiên trong lĩnh vực y học cá thể ở Hy Lạp, xuất bản năm 2019. Every other year. Bằng tiếng Hy Lạp. We have speakers like Magnus Ingelman-Sundberg from Karolinska Institute, a member of the Nobel Assembly, Federico Innocenti, who is from the University of Chapel Hill, in a very hallmark venue, có rất nhiều chuyên gia đã đến tham dự hội nghị. In Athens. We have the educating healthcare professionals with courses, online courses, and also blended courses of the Golden Helix Academy. Để thiết lập một nền tảng e-learning về các module về các chủ đề liên quan đến y học cá thể, chẳng hạn như we have a portable genetic laboratory that nghiên cứu về tin y sinh, đánh giá công nghệ về y tế và kinh tế trong các xét nghiệm gen, đạo đức trong di truyền. Ngoài ra còn có các chứng chỉ và văn bằng đặc biệt nhằm đáp ứng nhu cầu của các bên liên quan ở Hy Lạp. Đó là sứ mệnh của Golden Helix Academy. She has done years of running with the car in different schools in Greece to expand this knowledge. So this is the overview of the Go Greece project. It was published a couple of years ago in the American Journal of Human Genetics. Đây là lộ trình thiết lập các sáng kiến y học di truyền quy mô lớn ở các nước có thu nhập thấp và trung bình. And if you wish to do something here similar, then
This is what one should do. Còn đây là các thiết lập về các sáng kiến y học hệ gen quy mô lớn trên toàn quốc. Chúng ta cũng có thể áp dụng ở đây. Health economics, very, very, very important to demonstrate that this could be reimbursed. Genomic education, general public awareness. And if you ensure this, chúng ta cần this có goes into the hospital. Sự hỗ trợ của các đơn vị quản lý về y tế. And of course, external scientific sự nhận thức của dân chúng. It's crucial to share the experience of others. What have they done right? What have they done wrong? So they could not be replicated here. So, I would like to thank by acknowledging all the people that have contributed to those two projects. Tôi xin chân thành cảm ơn các đơn vị cá nhân liên quan. And thank you so much for your presence here today. Thanks so much. Cảm ơn rất nhiều.